tới Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11, chúng con cảm ơn thầy, cô đã luôn dịu dàng tận tâm chỉ dạy cho chúng con từng chút một. Mỗi ngày chúng con đến lớp là một ngày vui. Hôm nay chúng con có món quà đặc biệt gửi đến thầy cô. Chúc thầy cô luôn vui vẻ, mạnh khỏe và hạnh phúc ạ. Tôi gieo mầm xanh ấy cho cuộc đời, nhẹ vun tay và tiêu tưới lên cao vời. Đến một ngày tương lai rồi mầm xanh kia sẽ tỏa bóng râm chờ che cả con đường. Ai rồi cùng bước qua cuộc đời, để lại những hành trang ở đây. Thế giới sẽ thật đẹp nếu như một ngày ta mỉm cười buông tay ở dưới tán cây mình gầy. Ta mỉm cười buông tay ở dưới tán cây.